Mr. Butler, are there any plans for today? When will we get to meet the Lord? My lord invites all of you to Kreberg Racecourse at the west of the manor this afternoon. Kreberg Racecourse? I thought it was abandoned after that incident. It is as you say, the racecourse is not active. My lord merely asked that all of you go there this afternoon. Besides that, please keep the promise you made upon accepting the invitation. Do not wander around at night, and do not leave the main building before receiving a second invitation. The butler seems to know something. But relatively speaking, I'm more interested in what Mr. Orpheus mentioned. Mr. Orpheus, what does the thing you mentioned earlier refer to? Around 10 years ago, an Irish nobleman, Manus de Capet, acquired this manor. His noble conduct was very popular. The middle-class families in the vicinity hoped to marry off their daughters to him. But Manus fell in love at first sight with a noblewoman from Austria, Mary. However, Mary grew depressed after the wedding. The depression was attributed to Mary's lack of suitable social venues. Manus built a racecourse for her. The horse races there soon became the hottest social event in town. Everything seemed to be going in the right direction, until Mary committed suicide in the racecourse, and an ominous air filled the place. The tragedy didn't end there. Not long after Mary's death, racehorses galloped out of the track and caused a fatal stampede, ultimately embroiling Manus in a lengthy lawsuit. Maybe it was the pressure from the claimants, or it was the sorrow from the death of his wife. Manus went mad, and he was never seen again. As for the manor, it was sold off by Manus's creditors. Why is the race course called Kreberg? Kreberg was the maiden name of the wife of the manor's previous owner. It seems like he really loved his wife. So why did Mary take her own life? There are many theories about that. Some say Mary had an affair with a jockey, and she was condemned for it. She couldn't take the pressure, and took her own life. Of course, some say it was a murder, disguised as a suicide. After all, there's always a price to pay for being unfaithful. Just like those insects, right, Mrs. Plinius? I didn't expect you to be so interested in etymology, Orpheus. However, insects are unlike humans. They do not betray easily because there is more than a single price to pay. Speaking of which, we have a Kreberg with us too. I'm sorry to say that I'm French. Forgive me, but I wish to rest a while longer. I'll see you in the afternoon. It's common knowledge that the Mary from Austria, whose head and her crown fell together, was from France. I'm going to continue my research in the greenhouse. I'll see you both in the afternoon. I plan to have another look at the collection in the living room. See you in the afternoon, Miss Reporter. There seems to be more to their relationships. I should get a better understanding of my playmates before the game begins. I'll start with the famous novelist.
Rồi, hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Mình là Hải đây. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm tiếp video về tựa game Identity nhé tất cả các bạn. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ không có làm video về chơi game đâu nhé tất cả các bạn. Nhưng mà video tiếp theo ngày hôm nay, nếu như mà các bạn đọc kỹ tiêu đề video thì như tất cả các bạn cũng đã biết, thì video ngày hôm nay mình sẽ làm gì rồi đấy. Ngày hôm nay thì mình sẽ cùng nhau trải nghiệm với cái cốt truyện mới, đó chính là cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 2. Thì như cái video phiên bản cập nhật hôm trước thì mình cũng có hứa với tất cả mọi người rằng khi nào mà mình có thời gian rảnh thì mình sẽ làm video, mình sẽ làm riêng với một cái câu cốt truyện mới ở phần 2. Thì như cái đoạn đầu video mình đã cho tất cả các bạn xem cái gì biết ở phần 1 là cái câu chuyện cho Tàn Kí Ức này là nó như thế nào rồi. Đây mình sẽ cho tất cả các bạn xem lại nè. Đây thì bữa trước thì chúng ta cũng đã hoàn thành xong được cái Tro Tàn Kí Ức phần 1, xong được cả 4 cảnh rồi. Rồi chúng ta sẽ đến với Tro Tàn Kí Ức phần 2. Liệu Tro Tàn Kí Ức phần 2 này là sẽ có những cái câu chuyện gì hấp dẫn mới dành cho chúng ta, thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và khám phá sâu nhé. Trước khi bắt đầu thì trong quá trình mình trải nghiệm thì mình sẽ gọi là tắt đi cái webcam của mình để mà cho tất cả các bạn có thể xem được toàn cảnh, được tất cả các cuộc đối thoại của tất cả các nhân vật, nó sẽ được dễ hơn thay vì mình để webcam. Nên là các bạn hãy thông cảm cho mình sẽ không để webcam trong cái video trải nghiệm cốt truyện cho Tàn Kí Ức phần 2 này đâu nha. Nên các bạn hãy hiểu và thông cảm cho mình. Ok, thì mời tất cả các bạn cùng nhau trải nghiệm và thưởng thức xem cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 2 này là sẽ có những điều gì mới lại nha. Ok, let's go. Rồi mình sẽ nhấn vào trải nghiệm cốt truyện phần 2 Tro Tàn Kí Ức phần 2. Everyone seems to be hiding a secret. Perhaps I can start with that mysterious novelist and gather some useful information. Strange. Mr. Orpheus isn't here. Rồi, ok. Điều tra phòng sinh hoạt. Chỉ là độ hỏa thôi. Từ từ để mình cài lại cái độ hỏa cái. Rồi, điều tra phòng sinh hoạt 2 lần. Rồi mình sẽ vào đây. It's cold. It should have been extinguished a long time ago. It's fixed to the fireplace. Rồi. Vật đá nến. It's moving. Nothing happened. Did Mr. Orpheus never come here and go out the back door instead? Then... Rồi để xem lựa chọn hiện tại có thể ảnh hưởng tới độ thân thiện của một số nhân vật. Rồi để chúng ta sẽ tới nhà kính xem là sẽ như thế nào nhé các bạn. Maybe I should have a chat with Mrs. Plinius instead. Rồi tới nói chuyện với phu nhân Mrs. Plinius is gone too. Rồi mình sẽ đi qua xung quanh xem là sẽ có gì tương tác được không nhé các bạn. Mình thấy chưa thấy hiện một cái gì tương tác được đâu. Có cái mũi tên. Rồi từ từ nha. Kiểu như lúc khi mà mình mới trải nghiệm cốt truyện thì mình phải đi lòng vòng mò xem là có cái gì tương tác được hay không đấy các bạn. Rồi để xem nha. Điều tra nhà kính. Đây là đầu tiên này. Someone placed some beehive boxes here. Was it Mrs. Plinius? These bees look pretty hostile. I better keep my distance from them. Rồi, tốt nhất là nên tránh xa cái tổ ong này. Nếu không thôi là tổ ong là có thể bị đốt đây các bạn.
Ồ, cái này nữa à? The remains seem to be of the same species as the bees in the boxes. Besides through the dining room, there should be no other way to leave this place. So, did Mrs. Plinius leave while I went to the living room? Then... Rồi, để xem nào, mình sẽ suy nghĩ thật kỹ nha. Mình sẽ tới tầng 2 nha các bạn. Maybe I can have a chat with Mr. Kreberg. Rồi. Ồ, nhà soạn nhạc kìa các bạn. Was that Mr. Kreberg? Where is he going? Trường đua ngựa kìa các bạn. I lost him. I must find a place with a better view. There's a lookout. I should be able to see the entire race course from up there. Rồi, nhiệm vụ tiếp theo là đến đài quan sát nha các bạn. Nói thật thì từ lúc khi mà mình mới trải nghiệm cốt truyện này thì mình chưa từng một lần mình vào cái map này mình chơi đâu cả đâu nhé các bạn, nên là mình còn chưa thuộc được vị trí map nó như thế nào, thậm chí là vị trí hồng nó spawn ở đâu nữa đấy các bạn. I need something to climb up there. Maybe I can find something useful in the stable over there. Rồi, đến chuồng ngựa tìm công cụ leo. Rồi, nói chung là từ lúc khi mà nhân vật phóng viên này ra mắt thì mình còn chưa chơi nhân vật cô này là như thế nào, thậm chí rằng là mình còn chưa được nhìn mặt của đôi mắt của cô này là thậm chí là các bạn biết rồi đấy. Rồi, mình sẽ phải cái dây. This should help me get up there. Rồi, đi đây. Rồi, đừng có nói là có biến đấy nha. Đi, chắc chắn đây là cái ống nhòm rồi. Great. It seems to still be working. Rồi, dùng kính viễn vọng quan sát trường đua ngựa. Rồi, mình sẽ lau sạch cái ống kính này đi. Lau sạch cái này thì cũng mất hơi nhiều thời gian, tại vì mình chơi PC mà, còn những bạn chơi trên mobile thì chắc chắn là những bạn chơi trên mobile đó là sẽ dùng hai tay rất là nhiều, còn mình thì phải dùng chuột mà, bởi vì là mình chơi PC là nó sẽ rồi, thấy chưa? Rồi, ok. Kéo thanh trượt điều khiển cự ống ngắm. The deserted stands are in disarray, and many things have been damaged. Rồi, từ quan sát trường đua ngựa với phạm vi tầm nhìn lớn hơn. Trượt màn hình điều chỉnh hướng tầm nhìn trái và phải. Rồi. 3 mounds, 2 of which have cornflowers in bloom on them. Tìm ngày Creepers. Found him.
I need to get a closer look. Rồi, rời đài quan sát. He seems to be looking for something. I need to get an even closer look. Rồi, theo dõi. Creeper, điểm cảnh báo. Khi theo dõi Creeper, hãy luôn nhớ chú ý tới điểm cảnh báo trên cùng. Theo dõi thay đổi của điểm cảnh báo. Càng tới gần Creeper, điểm cảnh báo sẽ càng tăng dần, hiện màu vàng. Khi cách xa Creeper, điểm sẽ dần dần hồi phục. Tiến độ cảnh báo này sẽ chuyển thành màu đỏ, có nghĩa là đã bị phát hiện và nhiệm vụ sẽ thất bại. Ồ, vậy ra là chúng ta sẽ theo dõi nhân vật Survival nhà soạn nhạc này là phải vô cùng thật cẩn thận. Mình sẽ không được để nó phát hiện. Nếu mình mà bị phát hiện là mình sẽ bị cái kia. Rồi từ từ, mình sẽ đi bộ thôi. Rồi, trạng thái nhìn xung quanh. Có lúc Creeper sẽ quay đầu nhìn xung quanh một cách cảnh giác. Lúc này tìm chướng ngại vật để thoát tầm nhìn của Creeper. Rồi ok. Đấy, biết ngay là nó quay mặt mà mình phải đi từ từ thôi. Cách quá xa. Ôi, nhiệm vụ thất bại. Vậy ra là mình không được đến quá gần, cũng như là không được đến quá xa các bạn. He seems to be looking for something. I need to get an even closer look. Rồi ok. Mình sẽ không được đến. Mình phải thật cảnh giác. Cảnh giác thật cẩn thận lắm đấy các bạn. Đấy biết ngay mà. Rồi mình trốn núp đây. Đây. Đứng như này quay lại đó. Rồi. Who's there? Chết rồi. Lựa chọn hiện tại sẽ ảnh hưởng đến độ thân thiện của một số nhân vật. Để mình suy nghĩ xem sao. Bỏ chạy, xuất hiện, đứng yên tại chỗ. Cái này thì mình sẽ đứng yên tại chỗ nha các bạn. Đứng yên tại chỗ thôi. Mr. Orpheus. It would seem none of us are Ôi, following rules. mẹ, lần đầu. The spirit of exploration isn't a terrible quality. However, exploring aimlessly is usually futile. Isn't that so, Mr. Kreberg from Austria? What do you know? I investigated all the assets of this manor before coming here, including this racecourse that is named after your family, and the legend of the cornflowers. Oh, and Blue Hope. Please, do tell. In its prime, the Kreberg racecourse was a renowned racecourse where even its popular horses were quite famous. The most famous among them was the racehorse that came to be known as the White Steed of Death. During every race, its rider would invite a lucky lady to pin a flower on it as a victory blessing. And the lucky lady was usually Mary. As for the flower she chose, it was the cornflower. The cornflower, which symbolizes a happy encounter, soon became ironclad evidence used by the people to slander her and the rider of an impure relationship. But they seem to have forgotten that the horse went berserk and caused a trampling incident later on. The White Steed of Death was once known as Cyanus. It was a symbol of love that Manus had gifted to Mary.
and they forgot that the cornflower had always been the crest of Mary's family, just like the one on your tie. If what you've said is true, is it wrong that I've come here to pay my respects to a late relative of mine? Oh. So Manus buried Mary here. Someone offered a high price for the location of Mary's grave back then, to pay homage to a beautiful lady who died unjustly. Yet their search came up empty. Later on, some rumors surfaced about Manus going mad and taking her remains with him. They don't seek to pay homage to her. All they want is that gem. Why? Aren't you the same? I'm not interested in that cursed thing. What a pity. Có lẽ You may have heard that besides being a novelist, I'm also a detective. And finding things just happens to be what detectives are good at. I even plan to help out a little, in exchange for some things. In exchange for what? Đổi thứ gì? Để xem phản ứng gì đây. Deal. Rồi. So, where should we start? After Mary passed away, my family sent multiple letters to Manus asking for the dowry to be returned. Especially Blue Hope. But Manus never wrote back. Until the day he went missing and someone brought a letter from him to Mary's father. She rests eternally at her beloved place and with her beloved. Mary loved 3 things from childhood: praise, jewelry, and horses. This is the only place I can think of where all 3 meet. After the incident, Manus killed Cyanus to appease the people's anger. So, you think he buried Mary with Cyanus? Along with Mary's favorite gem? I don't know. That's as far as I can get. Rồi. We can start by searching for Cyanus's burial spot. The substance secreted by rotting remains sometimes changes the pH value of the ground, and it takes a long time to restore balance. Perhaps we can try to search for anything unusual at places where a horse may be buried, like the stables, for example. Rồi. Mr. Orpheus seemed to be giving me a hint. Cornflower. Remains. Thi thể. Nơi A yêu loved thích. place. Rồi. Nối manh mối theo thứ tự suy luận đúng. Rồi. Nhấn vào manh mối muốn kết nối. Rồi mình sẽ xem chi tiết nha các bạn. Tại một góc của trường đua ngựa Creepers có 3 sườn đồi kích thước tương tự nhau, 2 sườn đồi trong đó có thanh cúc đang nở, sườn đồi còn lại chỉ có cỏ khô. Rồi mình sẽ nhấn phát để xem kỹ nha. Đây là hình ảnh trước đó. Rồi. Từ cuộc trò chuyện giữa ngài Survival tiểu thuyết gia và Survival nhà soạn nhạc có thể biết vật chất mà ti thể phân thủy thải ra có khi sẽ làm thay đổi độ pH của đất. Từ từ mình sẽ xem. The substance secreted by rotting remains sometimes changes the pH value of the ground, and it takes a long time to restore balance. Rồi. Còn đây là pH level. Phu nhân Billy từng nói một loại thực vật lại có sở thích về độ pH của đất khác nhau. Ví dụ thanh cúc thích đất có tính kiềm hơn. Rồi để xem nào. With the exception of a few plants like cornflowers, most ornamental plants prefer acidic soil. Rồi.
về về cách nối manh mối theo tư tưởng suy luận đúng thì cái này thì mình cũng có suy nghĩ rằng là cái này đầu tiên là cái này sẽ đi với cái này, xong rồi còn cái gì ấy, từ từ đã nhé các bạn. Bên mình đang mưa rồi ok, mình cũng đã quay trở lại ở đây tất cả các bạn. Thì lúc nãy do là nhà mình chỉ có bố một mình phải gọi là lo lấy quần áo vào nên là mình đã phải gọi là tạm dừng một đoạn video ngắn như vậy. Bây giờ mình sẽ quay trở lại với câu chuyện nha các bạn. Rồi lúc này mình vừa nói đây so với cái này rồi, mình sẽ nói cái này với cái này rồi, đúng luôn. Blue Style hả? Từ những manh mối đã thu thập được có thể suy đoán nơi chôn cất Mary và Grandus chắc là sườn đồi, chỉ có cỏ khô trong 3 sườn đồi kia rồi. It's not at the stables. I think I know where Mary and Cyanus are buried. The hill among the three that is only covered in withered grass. Maybe I can locate the necklace before they do. Rồi, ok. Đến sườn đồi chỉ có cỏ khô. Rồi, mình sẽ đi theo mũi tên nha các bạn. Rồi, không chui vào đây được. Rồi, có cái này địch đào đấy các bạn. No coffin. And these are not human, huh? What's this? Một cái hộp. I have to say, Hả? you're really sharp, Mr. Kreberg. You have the makings of a detective. Oh no, someone's coming. Rồi, để xem nào. Lựa chọn hiện tại có thể ảnh hưởng đến độ thân thiện của nhân vật. Lấy hộp và ẩn nấp. Lắp đất lại và ẩn nấp. Cái này thì đây là lần đầu mình trải nghiệm, nên là đó là tùy thuộc mỗi người trải nghiệm có một cái cốt truyện khác nhau, nên là nó sẽ luôn hoàn toàn tùy thuộc mỗi lựa chọn của mỗi người, nên là chúng ta sẽ có những cái khác nha. Rồi mình sẽ lựa chọn đó chính là lắp đất lại và ẩn nấp nhé các bạn. Chết rồi. Miss Journalist, what a surprise. Oh, is that so, Mr. Orpheus? You're an outstanding detective, but a terrible actor. Especially when it's improvised. And as for our brilliant Miss Journalist over here, I guess you lived up to the expectations. Chết rồi. Ladies and gentlemen, the duo performance is over. Bring that box over here. You don't want any accidents to happen, right? Get over there. Turn around and don't look back until you hear a gunshot. Otherwise, it will be the last thing you hear. Rồi. It's in our best interest to listen to him. There are calluses on his palm, so he should be good with a gun. Rồi, không biết liệu ông này có định bắn chết mình hay không đây. Mình vừa nghe tiếng súng đấy các bạn.
Ủa không bắn à? Hình như chỉ là bắn hù thôi hay sao đấy? Mr. Orpheus, don't you think it's strange? Mary's coffin isn't here, so where did Manus take her? That depends on what Mary loves more than horses, jewelry, and praise. What was that? Rồi. Maybe we should leave this place first. Tiếng còi đó là rất quen thuộc đối với chúng ta rồi đấy, nên là mình cũng không có gì mà ngần ngại nữa. Ồ, cổng thoát đây các bạn. The gate seems to be controlled by this keypad. Bật mật mã. Now it all makes sense. I saw quite a few cipher machines around the race course. It must be something the master of the manor prepared for the game in the afternoon. Have you found a way to decode them? I think I have an idea, and it may be worth a try. Rồi. We should start with the largest machine at the center of the race course. Rồi, đi theo Survival tiểu thuyết gia. Rồi, sẽ đi theo anh chàng này. Để xem cái gì đây. This seems to be the same cipher machine mentioned in those diaries. It looks like a cipher machine that must be decoded with a key, but I don't know what the key is. I think I know. Rồi, để xem tiểu thuyết gia định làm gì đây. What's wrong? Cô con này. I'm alright. It's just that I'm not used to the sound. Why don't you look for the other cipher machines? And we'll meet back here. You can leave the decoding to me. Rồi. Kéo vào góc nhìn ở vị trí trống trải để tìm kiếm anten của máy mã hóa. Anten của máy mã hóa chưa giải mã hoàn tất sẽ nhấp cháy màu vàng lại gần máy mã hóa ở khoảng cách nhất định, coi như tìm vị trí thành công. Đó thì cũng giống như cái việc là nếu như mà các bạn chơi Identity file lâu dài thì nó sẽ cách chơi là như thế nào rồi đấy. Rồi, giờ bắt đầu đi tìm máy mã hóa. Rồi, mình sẽ đi qua đường này trước. Bây giờ mình cứ gọi là đi sửa máy thôi nhé các bạn. Rồi, một cái máy. Rồi, rồi 4/5. Rồi còn một cái nữa thôi đi. Thôi nha các bạn. Nói chung là mình mới vào cái map này nên là mình còn chưa nhớ được cái vị trí rửa máy mã hóa ván với những cái địa hình nó như thế nào nữa đấy nhé các bạn. Rồi, ok. What's with this noise again? And why are they amplified today? Em cứ như được phóng to vậy. Rồi, tới chỗ máy mã hóa lớn gặp Survival tiểu thuyết gia. Rồi, ok. Cái này là mình sẽ gọi, hay vì gọi thật thì mình sẽ gọi những tên Survival nghe cho nó dễ hiểu nha các bạn. I think I know how to decode them. I found 5 other cipher machines. Rồi, nhấn vào vị trí khu vực bản đồ đã chọn để đánh dấu vị trí máy mã hóa tương ứng. Rồi, ok.
Then now... Who Gì đây? is that? Who is... Ê, đừng có nói gặp Hunter nha. Madam đây các bạn. Rồi, gặp Hunter rồi các bạn ơi. Chuẩn bị chạy nè. I'll distract her. I'll leave the rest to you. Rồi, vậy là mình sẽ đi, chắc chắn là mình sẽ đi cai Hunter rồi đấy các bạn. Rồi, mô tả kẻ truy đuổi. Kẻ truy đuổi có thể đặt gương nước để tạo ánh phản chiếu ảo ảnh của ánh phản chiếu, bỏ qua va chạm và phản chiếu vị trí, trạng thái và động tác của bản thể theo thời gian thực, đồng thời gây sát thương cho kẻ sống sót. Rồi, vậy là chúng ta sẽ đi nha Hunter rồi đấy. Hãy quan sát ảnh cẩn thận truy đuổi, tranh thủ thời gian. Rồi, sẽ bắt đầu. Lắm rồi. Với lại lần đầu mình mới biết cái map này nên là nó sẽ hơi khó. Ui, The gate is open. Rồi, đến lối ra mở. Rồi, nhanh. Chạy nhanh. Chết rồi. Ui. Chạy nhanh. Không thôi nó tán mình luôn đấy. Biến đi chị. Em không muốn phải vạ lay với chị đâu. Where's Mr. Orpheus? Rồi Tiểu Alice. ta. Chết rồi. Chết rồi, coi cái này bị dính một cái khí gì đấy, khiến làm cho cô bất tỉnh rồi đấy các bạn. Bé gái nè các bạn. Alice. Survival bé gái. Someone is calling out to me. Để xem nào, trả lời hay là không trả lời nhỉ? Nếu là mình thì mình sẽ lựa chọn đó là mình sẽ trả lời nhé các bạn. Trả lời để mà có thông tin quan trọng của câu chuyện. That voice. He's calling. Để xem nào, mình sẽ chọn nhân vật chính Alice. Mình sẽ lựa chọn Alice nha các bạn.
Ồ. I'm happy to see you awake. Mrs. Plinius said you fainted in the greenhouse. Ồ. Fortunately, Mr. Orpheus was there. Ồ. I've sent for the doctor in the city, but the storm last night destroyed the roads, so they can't return for now. But Mr. Orpheus is knowledgeable about medicine, and according to his preliminary diagnosis, you seem to be fine. I've instructed the kitchen to prepare some liquid food for you, and I'll go get it immediately. Thank you. May I know how I got back here? I found you unconscious at the racecourse's entrance. Perhaps you fainted from fear or shock? I carried you back here. I ran into Mrs. Plinius at the gate. I was forced to ask for Mrs. Plinius's help to prevent the others in the manor from learning that we took action on our own. Where's Mr. Kreberg? Did he come back here? I'm not sure. No one has seen him. Mrs. Plinius, the servants, none of them have seen him. It depends on whether the servants are telling the truth. In fact, I've been in the greenhouse all day, so I don't know if anyone has gone in or out of the main building. He ran away? I've been to his room, and all his belongings were still there. If that gem was his objective, then he has achieved it. Perhaps he felt it would be too risky to return and get his belongings? When I said all, I meant the gem as well. Viên đá quý. That's so unusual. So I have reason to believe that he may be watching in secret. I've told Mrs. Plinius about the incident at the racecourse, and it seems the situation here is more dire than I ever imagined. Although I know there's no such thing as a free meal, I don't want to suffer an accident before the banquet even begins. Obviously, we must be wary of the elusive Mr. Kreberg right now. So in my opinion, it's always better to have more allies. Thêm một đồng minh cũng không phải là việc xấu. Mình sẽ lựa chọn đó là gật đầu tán thành nha các bạn. I agree. Then perhaps we should be more honest with each other, for the sake of our temporary alliance. For example, building trust by starting with the reason we're here. This manor's reputation isn't the best. I'm sure some materials and a specimen are not worth taking such a risk. An article isn't worth it either. I don't mind. What about you, Mrs. Plinius? I agree. Then, who will go first? In order to show my sincerity, I will go first. My presence here is linked to my husband's death. Rồi. Chuyện gì đây các bạn? As reported by the papers, his cause of death was a type of rare bee venom. Although it's a rare occurrence in the field of biology, it isn't unheard of. I wasn't suspicious at first. But while sorting through my husband's belongings, I discovered that he hadn't recorded those bees in his observation notes. My husband was an extremely meticulous person, toward people and even more so toward his research. So there shouldn't have been an unrecorded species of bees in his apiary. And not too long ago, I received a bee specimen from this manor, and it was the exact rare bee species. Nhìn thấy mặt kìa các bạn. Game here. And in exchange, he would provide information on that bee species and the cause of my husband's death. Who's going next? Then I'll go ahead. I said that I was here to gather material.
and it wasn't entirely a lie. Look, the subject of the material is me. Rồi. Tiểu thuyết gia. My father owned this manor before Manus did. He was a kind and gentle man who loved art and doing charity work. Ông Our family lived happily here, but his kindness did not receive the reward it deserved. Có người cũng quan sát kìa các bạn. The forest ranger we hired colluded with bandits. They killed my parents and ransacked the manor. I managed to survive by hiding in the cellar. Later on, a relative of mine placed me in a nursery and sold off the manor to Manus at a low price. As for the bandits and forest ranger that destroyed my family, they've gone missing. I've been searching for them throughout these years, but I always come up empty. This went on until not too long ago when the newer owner of the manor sent me something and claimed to possess clues on the forest ranger's whereabouts. And the clue is the game's prize. What did he give you? A piccolo. It was what the bandits used to trick the guards into opening the manor's gates back then. Cây sáo các bạn. All right, Miss Journalist. Tell us your story. Rồi, giờ là mình kể chuyện này các bạn. Có tiếng gõ cửa. Come in. Miss, I've brought you dinner. Dinner is served for everyone else as well. Please enjoy your meal on the first floor. Lisa will take care of her. Too many things have happened today. Miss needs some rest. And we can continue tomorrow. Lúc đầu định kể chuyện nhưng mà có người vào đấy các bạn. Mình còn chưa kịp chuẩn bị tinh thần để lựa chọn. Hóa ra câu chuyện là như vậy thôi các bạn. Rồi, để xem còn gì nữa không. Ồ, con này chạy luôn. Ôi, khói đen kìa. Ui. Tính nữa. Ôi trời ơi. Hóa ra chỉ là một cơn ác mộng thôi các bạn. I had that dream again. Maybe it's a warning. A warning for me to finish this as soon as possible. According to my colleague in my investigation, the main character in every story written by Orpheus has links to cold cases. They're either the victim or suspect. And in the latest story, I am the character. Bandits, Piccolo, forest rangers. It's obvious he knows the past very well. And his knowledge may even surpass the police files. He knows it so well that it's suspicious. If he wasn't a participant, he must have been a survivor. According to my knowledge, the only possible living survivor of the incident is... Could it be him? But I feel like I've missed something in his story. The forest ranger we hired colluded with bandits. They killed my parents and ransacked the manor. I managed to survive by hiding in the cellar.
Wait, cellar. Rồi. As far as I know, the main building never had a cellar, at least not before I left. Was it just a mindless mention? Or... There's still time before dawn. Ồ, cô cái I này can thay use the đồ stormy nhanh night phết đấy to các bạn. restart my investigation. Then... Rồi, vậy tiếp theo đây. Rồi, điều tra lại nhà chính. Rồi, cái này thì ở cái dòng dưới này thì mình sẽ không có đọc lại nữa nha. Thì cái này là tùy thuộc các bạn lựa chọn cái đáp án của tất cả các bạn, và các bạn đi theo cái con đường nào thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái độ thân thiện của một số nhân vật, thì đó là tùy thuộc các bạn lựa chọn thôi nha. Nên là mình sẽ không có biết gì. Cái này là mình chỉ gọi là chọn theo cái bản thân mình là cảm thấy nó hợp lý thì các bạn lựa chọn thôi. Còn chắc chắn là các bạn là sẽ có những cái lựa chọn khác với ý của mình. Nên là cái này là mình chủ yếu mình sẽ trải nghiệm để thử xem là cái câu chuyện này là nó như thế nào thôi nha. Rồi, đầu tiên mình sẽ tới hành lang trước nha các bạn. Xem hành lang là sẽ có những gì đây. Rồi. How did they get inside? Wow. Remember the nightingale in the story? You're braver than her. Take her and run! And don't turn back! Where did those kids go? Shh. Don't be afraid. We'll meet again. Rồi. There doesn't seem to be anything worth investigating here. Maybe I should try the living room. But Mrs. Plinius's room is right by it. It's best if I avoid alarming her. Then... Rồi. Rồi, mình sẽ đến nhà kính nhé các bạn. Rồi, điều tra nhà kính phần 2 cái. Ôi, và các bạn nhìn xem trời bên ngoài nó đang mưa sấm chớp đây này các bạn. Đó. Các bạn thấy rồi đấy. Rồi, mình sẽ đi kiểm tra xung quanh nha các bạn. Rồi, tổ ong nè các bạn. These little guys seem agitated and uneasy. I should keep my distance from them. Rồi, tránh xa tổ ong thật nhanh. Ồ, có dấu tên nè các bạn. The bee remains from this morning have been removed. And 2 different sets of footprints. There doesn't seem to be anything worth investigating here. Maybe I should try the living room. But Mrs. Plinius's room is right by it. It's best if I avoid alarming her. Then... Rồi, tiếp theo mình sẽ đến phòng ăn nha các bạn. There doesn't seem to be anything worth investigating here. Maybe I should try the living room. But Mrs. Plinius's room is right by it. It's best if I avoid alarming her. Then... Rồi, vậy là chỗ này là nó không có gì hết nha các bạn. Giờ chỉ còn đúng mỗi phòng sinh hoạt thôi các bạn. Mình sẽ vào nốt luôn. This is the only place I haven't investigated. Rồi, mình sẽ đi mò hết xung quanh. Chẳng có gì à. Cái nó chẳng có tương tác được cái gì. Wait, the flooring sounds off here. Ồ. À,
Giống như cái hôm bữa ở tập trước thì các bạn còn nhớ ở cái phần 1 không? Lúc khi mà chúng ta đang vào vai một nhân vật survival tiểu thuyết gia thì chúng ta đã biết được cái vị trí ở dưới cái tấm thảm này là nó có một cái đường hầm bí mật, là các bạn có thể biết rồi đấy. What have I missed? Rồi, vào tầng hầm. Khi bọn là đừng có những cái pha jump scare giật mình gì hết nha. Nhiều khi trải nghiệm là mình cảm thấy giật mình nữa đấy các bạn. Ventilation wise, the air is quite clean here. Someone must have accessed this place quite frequently. Rồi, điều tra tầng hầm 3 lần. Rồi. Xem nó có. Đây, có một cái. This place looks like a laboratory. Rồi, một cái này các bạn. Rồi, có gì nữa không? Oh. There's still half of it left. I think it's some kind of regent. Rồi. An emergency operating table and restraints. These restraints have been used frequently. Rồi, điều tra tủ thuốc. These symbols. Rồi, mấy ký hiệu. Xem danh sách thuốc. What do these symbols represent? Từ từ nha, cái này thì có thể những cái ký hiệu tiếng Anh này thì nhiều khi gọi là mình còn chưa nhớ được những cái ký hiệu của nó, nên là mình sẽ chụp ảnh trước để mình có thể ghi nhớ được xem là cái thuốc này mình sẽ sử dụng như thế nào, nếu có nha. Cái này thì nhiều khi gọi là mình không thể nào nhớ được hết được, bởi vì cái này nó dài quá, không phải là như số. Cái này là chỉ toàn chữ thôi, mình sẽ chụp ảnh lại. Rồi. This is a symbol my father designed. The mark of the muse. Maybe I can test them. Rồi, từ lọ thuốc 1. Rồi, để xem nào. Ôi con chuột kìa các bạn. Rồi con chuột ăn vào luôn. Rồi con chuột chết luôn nè các bạn. Looks like a psychedelic drug. Giống thuốc mê. Ơi, đừng ngất nha, đừng ngất. Mẹ, nếu như mà quả này mà cô nàng phóng viên này mà ngất là coi như là không biết câu chuyện tiếp theo là nó xảy ra như thế nào đây nữa. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với lọ thuốc thứ 2. Rồi gì đây? Trời. Cái như con chuột này. It does look like a terrified sailor entrapped by sirens. Ôi rồi. Is this why we experienced hallucinations at the race course? Rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với thử lọ thuốc thứ 3. Nothing happened. The symbol and records are linked to its effects. If siren represents terrifying hallucinations, then what does mnemosyne represent? Huh? What's it doing back here? Rồi.
nó còn lại nó uống luôn. Who's there? Chết rồi. Who's there? Rồi một người. Rồi khóa luôn rồi, chưa kịp săn lùm các bạn. Was it him? Rồi, cái này mình sẽ hiệu chuẩn QT Quick Time Event rồi. Thì mình phải canh nhấn nút. Thì nếu như những bạn nào mà còn nhớ mà các bạn đã từng trải nghiệm cái cốt truyện nhân vật Survival luật sư thì chúng ta sẽ biết là hiệu chuẩn nó cũng không khác gì như thế. Và chúng ta sẽ có một cái thứ đặc biệt là chúng ta sẽ có cái thời gian ở trên. Thì mình sẽ làm hiệu chuẩn QT thật nhanh trước khi gọi là hết giờ nha các bạn. Rồi mình sẽ làm ngay bây giờ luôn. Rồi, cần hoàn thành thời gian mở khóa trong thời gian giới hạn. Hết thời gian coi như là mở khóa thất bại. Rồi ok. Bây giờ hãy thử bắt đầu mở khóa. Ui, nhanh vậy thôi các bạn, không có gì khó khăn cả. Ui, với cái map này nè các bạn. Ui rồi, con có ạ. Rồi, lời hái. Rồi chạy. Who's there? Ồ, Hunter các bạn ơi. What was that? Rồi, gặp Hunter rồi các bạn. Rồi, mô tả kẻ truy đuổi. Kẻ truy đuổi có thể ném cút đào mỏ trong tay, đánh trúng chướng ngại vật trong bản đồ sẽ tạo ra một khu vực bất ổn định. Đồng thời có thể điều khiển cút đào mỏ nhanh chóng bay về tay. Cút đào mỏ rút ra khỏi chướng ngại vật sẽ tạo thành xung đổ, gây ra sát thương một lần. Rồi, chính là cái này thì cũng khá là nguy hiểm đấy. Rồi mình sẽ tiếp tục cái Hunter. Rồi rời khỏi cánh rừng ly biệt. Trời ơi, lần đầu mình mới vào map này, mình còn chưa thuộc map nữa các bạn. Ui, chạy thôi. Ui, những nhiều lúc mình trải nghiệm cái này nhiều khi jump scare quá đấy các bạn. Rồi để xem cái gì đây. Ôi. Rồi, có người gây mê cô ấy luôn rồi. Không biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo đây các bạn. Rồi xong vì có người đã cho cô đó uống thuốc rồi đấy các bạn. Rồi
Ồ, bé gái kìa các bạn. Alice? Ôi trời. Why am I back here? Trời, hóa ra chỉ là giấc mơ thôi các bạn. Was it a nightmare? Một cơn ác mộng. Rồi để xem chuyện gì tiếp theo xảy ra đây. Good morning, miss. Breakfast is ready. Please enjoy your meal in the dining room on the first floor. Oh, and a new guest arrived today. Vậy là sau một hồi chúng ta trải nghiệm cái cốt truyện, cũng gọi là một cái cơn ác mộng của nhân vật Survival Phóng Viên, thì chúng ta có thể biết là nó như thế nào rồi. Ok, mình sẽ tiếp tục hành trình tiếp theo đến phòng ăn nhé các bạn. Phải nói là những pha jump scare nhiều khi mình gọi là cũng hơi bị giật mình đấy. Good morning, miss. Tên kẻ đầu vàng đấy các bạn. Survival kẻ đầu vàng. This is Mr. Norton Campbell, a new guest. Good morning, Mr. Campbell. Anh nhà này không có nói năng gì luôn đấy các bạn. Forgive me, Mr. Butler. It must be an after effect I experienced yesterday. I don't have much of an appetite today. I'll be retiring to my room for some rest. Of course, miss. Please take care and notify a maid if you need anything. Rồi, con này là không ăn sáng đâu các bạn ơi. Miss, considering the state of your health and Mr. Kreberg's sudden disappearance, the master has made some adjustments to the existing arrangements. You are free to move around the main building today, but please do not leave without permission. And let me know if you need anything. Rồi, đi đây. What? Làm. Welcome to John Hunting Game. Ok, vậy là sau hơn gọi là một thời gian dài mình cũng đã thử trải nghiệm với cái cốt truyện mới rồi nha các bạn. Cốt truyện thì như tất cả các bạn cũng có thể biết rồi, cốt truyện thì thật sự phải nói là cũng khá là nhiều pha jump scare cũng như là ảnh hưởng đến một số cốt truyện ở đây các bạn. Thì nói chung là mình cũng đã hoàn thành xong được tất cả rồi nhé tất cả bạn. Xong được cái phần 2 của Tro Tàn Kí Ức thì mình cũng đã xong được cả 4 cảnh rồi. Thì nếu như bạn nào mà có biết hơn về chi tiết này thì mình cũng không biết rằng DE là họ sẽ có tiếp tục cho ra mắt cái phần 3 của cái cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 3 hay là không, thì chúng ta sẽ chờ đợi sau một khoảng thời gian trong tương lai nhé tất cả bạn. Nói chung thì mình cũng đã trải nghiệm xong được toàn bộ cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 2 rồi. Nói chung là mình cũng không còn một lời gì để chia sẻ với tất cả các bạn cả. Rồi, ok, thì có vẻ mình cũng sẽ kết thúc video này tại đây thôi. Nói chung là video ngày hôm nay mình đã làm video, mình đã review và trải nghiệm cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 2 rồi nhé tất cả các bạn. Thì không biết rằng các bạn đã trải nghiệm cái cốt truyện Tro Tàn Kí Ức phần 2 hay là chưa. Thì nếu các bạn đã trải nghiệm rồi mà các bạn thấy câu chuyện như thế nào thì các bạn hãy nhớ để lại phần bình luận bên dưới cho mình biết nhá. Rồi, ok, thì mình nói chung là mình cũng sẽ gọi là kết thúc video này tại đây thôi. Rất cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian theo dõi cái video này của mình. Nếu như các bạn thấy video của mình hay và các bạn
muốn mình làm tiếp video về tựa game Identity cũng như nhiều tựa game khác nữa thì các bạn hãy nhớ để lại cho mình một like cũng như một subscribe, đăng ký kênh để ủng hộ mình, để mình có thêm động lực để mình có thể làm cái clip cũng như các video tiếp theo nhá. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở các video lần sau. See ya. Thôi kết thúc câu chuyện nha.